Và mưa to quá.
vậy là cái vườn bí này được có được hơn 1 tháng rồi mà quả ra nhiều quá. Vặt những quả nó bị nước trôi qua để đem bán. Đây người dân rất thích ăn hoa bí với rau. Cắt cái hoa này với cái ngọn này ra đi bán. Hoa bí này ngon quá. Ngon quá.
Hoa bí ngon quá. Bà mua rau bí bà ơi. Để xe gì vào đây bà? Xe gì vào đây? Có xe gì vào đây? Dừng được không bà ơi? Hả? Dừng được không? Dừng được. Rau bí ngon lắm bà, con vừa đi hái về. Rau bán bao tiền bữa cháu? Này thì cháu bán 10.000 một bó. Thì lấy cho 20. Được, lấy 20.000 à? Ừ. Vâng. Đây bà. Bà này. Cháu cảm ơn nhé. Xe này được không bà ơi? Có bí ăn chị ơi. Nào bà. Bán thế nào đây? Đây, chị lại xem. Không đủ à bà? Cái này bí ngon đấy nhỉ? Vâng, dẻo lắm ạ. Nó bí nó mới hái à? Chị tươi nhỉ? Vâng, chị mua đấy chị. Đây chị. Cái này có nhiều hoa ngon. Chị thích ăn bí già chứ? Bí già chị đây. lấy về nấu cháo. Vâng, thế chị lấy quả này này. Thế để chị quả này. Chị lấy 2 quả đấy à? Cho chị 2 quả này. Vâng, thế cho em xin 20.000. Quả này bao tiền đấy, quả này to này. Quả này thì chắc em phải lấy 20.000 em mới bán được. Được. Vâng. Đấy, Vâng, em xin nhé. Thế có túi. Đấy, quả này bà túi cho chị nhé. Vâng. Đây.
Vâng, em xin nhá. Chị lấy quả này nhá. Ngon nhỉ. Quả này nấu cháo thì ngon đấy. Em khách nhá, cái gì nhá. Đây. Vâng, em xin ạ. Đấy. Em cảm ơn nhá. Xin nhá. Cảm ơn chị nhá. Anh khách thật à? Rau bí cháu ơi. Bán rau à chú? Có mua. Chú bán ở đây thì cháu mua. Đây chú vừa đi hái về mà. Đây cháu một bó rau bí. Có rau bí à? Một quả bí à? Cháu lấy một quả nữa à? Quả này nhá. Chú lấy quả này. Hả? Quả này á? Nhỏ. Nhỏ ra. Bao nhiêu tiền? Nó 20.000. Rau anh ơi. Chú Chú xin nhá. đi nhé. Bao tiền bó rau này đây anh? Này em lấy 10.000. Rau ngon nhỉ? Vâng. Cho em mua một bó này. Vâng. Cho em mua quả bí này. Vâng. Quả này với bó rau này à? Dạ vâng ạ. Quả này nhỏ nhỏ này em lấy 10.000. Vâng. Vâng, bó rau nữa là thành 20.000. Đây, em cho quả vào. Cho em gửi tiền đấy. Vâng. Cho em thanh toán tiền đấy. Vâng, em gửi em xin nhá. Vâng. Rau anh ơi. Rau bí à? Vâng. Lấy cho 2 bó này đi. Vâng. Này sáng vừa hái à? Vừa hái xong ạ. Bao tiền đấy? Của anh 20.000. 10.000 một bó. Đây. Vâng, em xin nhé. Này bán nhé, bán hàng nhé. Vâng. Cháu bí cháu ơi. Đấy, cháu lại xem này. Này chú bán 10.000 một quả. Chú lấy cho cháu 2 quả em. Cháu lấy 2 quả này nhá. Vâng, thế cũng được. Đây để chú lấy túi. Thì nấu canh ngon lắm. Cho cháu lấy tiền. Của cháu hết 20.000. Dạ. Chú xin nhé. Cho Cảm chú ơn nhá. lấy. Ừ. Nhưng chưa, còn một quả này mình lấy về nấu cũng được. Xem mai còn giá. Không biết hôm nay mai đi làm gì, không thấy ở nhà. Tôi đi làm gì? Để con nó làm gì ở túi là nguy hiểm thế nhỉ? Đây hai cháu ơi, nguy hiểm quá, chờ đấy để chú cong sang. Chờ đấy nhá.
Đứng im ở đấy. Đứng im đấy nhá. Cảm ơn chú ạ. Hai thằng đi học nhá. Đi cẩn thận nhá. Đi cẩn thận biết chưa? Thì cũng nuôi con lợn này, nó lớn nhanh này. Đây để dành tiết kiệm.